Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Huyền Lão sắp xếp để cho đội dự bị và đội chính thức gặp mặt, làm quen lẫn nhau thì ông cũng chia cả đám làm hai đội. Lúc này, hai bên vẫn giữ số lượng 7 người như cũ, nhưng thành viên hoàn toàn bị tách ra. Không thể nghi ngờ trận đấu này chủ yếu là màn luận bàn của Mã Tiểu Đào và Đới Thực Hành, nhưng đồng thời cũng là một khảo nghiệm về năng lực chọn người của mỗi đội trưởng. Trận đấu theo tổ đội, tổ hợp những người khác nhau sẽ phát huy ra sức chiến đấu khác nhau. Ngay khi vừa bắt đầu, Mã Tiểu Đào đã lao về phía Đới Thực Hành, phát động công kích. Lúc này, vũ hồn thải hồng long của Công Dương Mặc lại một lần nữa thể hiện ra tác dụng phụ trợ khủng bố của mình. Hồn kỹ phụ trợ của Diêu Hạo Niên đã bắt đầu suy yếu, thế mà hai hồn kỹ của hắn vẫn còn tiếp tục được duy trì. Ở phía đối diện, Lăng Lạc Thần đã phóng thích ra băng khống toàn trường, khiến hơn phân nửa sàn thi đấu bị đóng băng. Mã Tiểu Đào đang dẫn đầu đứng mũi chịu sào khi bị dòng khí lạnh này dội thẳng vào. Ngay khi bên phía Đới Thực Hành nghĩ là nàng sẽ dùng ngọn lửa phượng hoàng xua tan nó, thì Mã Tiểu Đào đột nhiên dừng bước. Nàng lập tức ra lệnh cho Hoắc Vũ Hạo đối phó Lăng Lạc Thần. Nhìn một tên hồn sư có hồn hoàn 10 năm lên chắn trước mặt, tất cả mọi người đều cho rằng đầu óc Mã Tiểu Đào có vấn đề, còn tên nhóc này chính là không biết tự lượng sức. Và không để cho đối phương có cơ hội suy nghĩ, hơi thở của băng bích đế hoàng hạt nháy mắt bùng phát mạnh mẽ, một luồng hàn ý vô cùng cường đại không ngừng khuếch tán ra bên ngoài. Cả người Lăng Lạc Thần đột nhiên cứng đờ, không thể nhúc nhích. Trong lòng nàng bỗng dâng lên một nỗi sợ trước nay chưa từng có. Không còn nghi ngờ gì nữa, nàng chính là bị vũ hồn cực hạn thuộc tính băng của Hoắc Vũ Hạo khống chế. Hơn nữa, còn là lực áp chế tuyệt đối. Tiếp đó, không trụ được bao lâu, Lăng Lạc Thần đã trực tiếp ngất đi. Bên cạnh Mã Tiểu Đào đột nhiên xuất hiện một bóng người, Đới Thực Hành đang đánh về phía nàng thì chợt dừng lại, bởi vì trên người hắn từng luồng điện không ngừng lượn lờ xung quanh. Hiển nhiên, Tây Tây đã xuất thủ, chỉ là tốc độ của nàng quá nhanh mà thôi, nếu Hoắc Vũ Hạo không có tinh thần tham chắc cũng không nhìn kịp được sự di chuyển của nàng. Thấy vậy, hồn hòa màu đen thứ 5 trên người Công Dương Mạc bắt đầu nhấp nháy, tích tắc sau đó một luồng ánh sáng màu xanh từ người hắn bay vọt ra, chiếu thẳng vào lưng Mã Tiểu Đào. Chứng kiến công kích đang lao tới, Mã Tiểu Đào trực tiếp bộc phát ra Phượng Hoàng Lưu Tinh Vũ, từng quả cầu lửa trên không trung hóa thành hình dạng một con phượng hoàng, sau đó còn cất tiếng hót rồi nháy mắt tăng tốc bay đến đối thủ. Hiển nhiên, một kích này của Mã Tiểu Đào đã loại được từ Tam Thạch sang Nam Nam và Tiêu Tiêu của đội đối thủ. Thấy vậy, Đới Thực Hành vô cùng tức giận. Một tầng hào quang màu trắng ánh kim nháy mắt xuất hiện, bao phủ lấy cơ thể hắn. Hồn kỹ thứ 3 Bạch Hổ Kim Cương biến trực tiếp phát động đối chọi với Phượng Hoàng Lưu Tinh Vũ. Mã Tiểu Đào đối mặt với thế tấn công của Đới Thực Hành nhưng không hề có ý lùi lại, nàng chỉ khẽ quát một tiếng, Hoàng Kim Lộ, rồi như một tia chớp vào về phía trước. Nghe thấy thanh âm này, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông lập tức tiến lại gần nhau, sau đó một luồng sáng rực rỡ xuất hiện, phủ xuống một cách chính xác, phía sau nó chính là Hoàng Kim Lộ. Đới Thực Hành đang bị khóa trụ dĩ nhiên là người đứng mũi chịu sào, nháy mắt ánh sáng màu vàng kim đã lướt qua người hắn, và không chỉ vậy, nó còn vừa khéo đi đến chỗ Diêu Hạo Hiên. Lúc này thì Lăng Lạc Thần rốt cuộc cũng tỉnh lại, thế nhưng trước mặt nàng, đồng đội đều đã biến thành những bức tượng vàng, kết quả đội Mã Tiểu Đào chiến thắng áp đảo. Huyền Lão ngồi đại xuống một chỗ, cho mọi người nghỉ ngơi khôi phục lại thực lực, rồi không biết lấy từ đâu ra một mớ đùi gà. Sau đó, Lão tiếp tục ngồi đùi gà nhắm rượu, mái tóc rối tung bay lộ ra đôi mắt đầy vẻ suy tư. Có điều, không biết Lão đang suy nghĩ chuyện gì. Một canh giờ thấm thoát trôi qua, Huyền Lão cũng đứng lên, Lão uống một hớp rượu rồi cười to nói. Tiếp đến, thay đổi thành viên giữa hai đội, chiến đấu y hệt như cũ thì còn gì hấp dẫn. Như vậy đi, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông, hai người đổi chỗ với Diêu Hạo Hiên và Giang Nam Nam. Lão vừa dứt lời, hai bên đều vô cùng ngạc nhiên, phản ứng dữ dội nhất là Đới Thực Hành và Trần Tử Phong, hai người cùng nhíu mày suy nghĩ, còn Mã Tiểu Đào cũng cười không nổi. Tinh thần tham chắc cộng hưởng của Hoắc Vũ Hạo có tác dụng lớn cực kỳ, không có nó thì bên bọn họ làm sao phối hợp ăn ý như vậy được. Huyền Lão phất tay ý bảo hai bên kéo dài khoảng cách ra, nhưng lần này khác lần trước, Lão không cho bọn họ thời gian hội ý nữa. Khi hai bên vừa di chuyển đến khoảng cách nhất định thì Lão lập tức ra lệnh bắt đầu. Ngay khi ba người Đới Thực Hành xông lên phía trước thì hai cái hồn hòa màu trắng của Hoắc Vũ Hạo phát sáng, hồn kỹ tinh thần tham chắc cộng hưởng xuất hiện. Đám người Lăng Lạc Thần ở phía trước đồng loạt chấn động, nếu không phải bọn họ có kinh nghiệm chiến đấu vô cùng phong phú, có lẽ cũng đã quay đầu lại nhìn Hoắc Vũ Hạo rồi. Đới Thực Hành và Trần Tử Phong rốt cuộc cũng đã hiểu tại sao lúc nãy Phượng Hoàng Lưu Tinh Vũ của Mã Tiểu Đào lại có thể tấn công chính xác như vậy. Họ ngàn vạn lần không ngờ nguyên nhân lại nằm trên người Hoắc Vũ Hạo. Trong lúc ấy thì Hoa Thái Đầu cũng liên tiếp phóng ra những viên lựu đạn về phía đối phương, một cuộc chiến hỗn loạn đầy thú vị lại tiếp diễn. Đến đây thì cũng hết tập 29 Đấu La Đại Lục phần 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.